Kính mời quý vị dâng ngày cho Chúa qua 5 phút suy niệm và cầu nguyện với Chúa Thánh Thần, được biên tập bởi Truyền thông Ngôi Lời Việt Nam. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Ngày 10. Sự giàu có vô tận của Đấng Phục Sinh. Chúng ta có thể nói rằng trong mặc khải về sự giàu có của Đức Kitô có một sự trọn vẹn vô hạn lớn hơn tất cả những khái niệm và dự tính của các thần học gia và lương tâm Kitô giáo ở bất kỳ thời đại nào. Tuy nhiên, Thánh Thần có chức năng cai quản và vun đắp ngày càng nhiều hơn sự phong phú của Đấng Phục Sinh. Theo nghĩa này, giáo hội được mời gọi đón nhận những đổi mới mà thần khí thúc đẩy giáo hội đến một tương lai phong phú hơn. Nhưng vì điều này, giáo hội phải đón nhận bằng một thái độ đơn nghèo, chứ không phải là một thái độ phô trương và tự mãn. Mặc dù biết mình là người quản lý kho tàng nhận được từ Đức Kitô, những gì Tin Mừng nói không bao gồm tất cả mọi thứ mà mầu nhiệm Ngôi Lời nhập thể đã nói với con người. Vì người đã tự tỏ mình ra bằng nhiều hình thức khác nhau mà không thể tập hợp được bằng văn bản, mặc dù trong phúc âm điều cốt yếu đã được viết ra. Ngoài ra, có những điều Chúa Kitô không nói đến vì các môn đồ không có sức chịu nổi. Nhưng những điều đó đã được diễn tả một cách trọn vẹn trong sự kiện lễ vượt qua, hơn cả những lời nói. Là Thánh Thần đứng nắm giữ sự trọn vẹn của mầu nhiệm này, điều chúng ta vẫn hoàn toàn không nắm bắt được, điều thường làm ngạc nhiên cho giáo hội. Chúng ta luôn luôn thất bại khi đối diện với mầu nhiệm cao cả của Đức Giêsu Phục Sinh. Và Chúa Thánh Thần đưa chúng ta vào mầu nhiệm cao cả đó, điều luôn vượt quá khả năng con người. Vì vậy, chúng ta không thể nói là đủ. Không cần thiết phải quay lưng lại với Đức Kitô để tìm kiếm những điều mới mẻ hay những sự giàu sang mơ hồ, vì chúng ta sẽ không bao giờ có thể múc cạn được sự giàu có vô tận của Chúa Giêsu Phục Sinh. Hãy chiếu soi lửa hồng vào đêm tối sâu thẳm hồn con. Lửa tình yêu, lửa huyền diệu, ngôi ba Thiên Chúa ban nhiều thánh ân. Xin cho bước chân người dù gian khó được đi đến nơi. Đời heo hắt không ngừng lên tiếng hát, đời an vui luôn tựa nương tình người khắp ngàn nơi. Hãy chiếu soi lửa hồng vào đêm tối sâu thẳm hồn con. Lửa tình yêu, lửa huyền siêu, ngôi ba Thiên Chúa ban nhiều thánh ân. Xin soi sáng tâm hồn, lời chân chính, lòng không dối gian, để tiếng nói loan truyền ơn cứu rỗi, để đôi tay đưa tìm trao cuộc đời tiếng cười vui. Hãy chiếu soi lửa hồng vào đêm tối sâu thẳm hồn con. Lửa tình yêu, lửa huyền siêu, ngôi ba Thiên Chúa ban nhiều thánh ân. Lửa tình yêu, lửa huyền siêu, ngôi ba Thiên Chúa ban nhiều thánh ân.